Ở tập trước, nhóm Tần Thiên thăm dò doanh trại của địch. Khi về bắt gặp người của mình đang bị truy đuổi, Tần Thiên và Nick giải cứu thành công. Sau khi về bộ lạc, bất ngờ tìm thấy khoai môn, bộ lạc có thể chống đỡ đói vài hôm, rồi chế tạo bom phát sáng, bom khói, chế tạo nước cường toan, tạo thêm thuyền. Nhóm Tần Thiên sẽ có kế hoạch giải cứu tộc nhân La Gia trong nhà lao của hải tặc. Như nào, hãy cùng đón xem nha. Anh lại lấy xương đã nướng giòn rồi nghiền nát để lấy lân trắng, sau đó trộn bột carbon, cát silic, bột xương lại, ra nhiệt độ cao. Đoạn này nhiều về hóa học mọi người ai xem không hiểu có thể tua nha. Điều kiện nhiệt độ cao, silic dioxide sẽ phản ứng với canxi phosphate trong xương để tạo ra canxi silicat và phosphor bentoxide. Sau khi phosphor bentoxide bị khử bởi than củi, nó có thể tạo ra phosphor trắng ở dạng khí và khí carbonic. Khí phosphor trắng khi gặp nước sẽ biến thành các hạt màu trắng và chìm xuống nước, một số hạt nổi trên mặt nước và bốc lên. Phosphor trắng có độc tính cao nên lúc này bạn phải giữ khoảng cách an toàn để tránh cái chết cho chính mình. Có phosphor trắng, có thể làm diêm lân trắng, nhưng diêm lân trắng không an toàn. Những gì anh muốn làm là an toàn vì phosphor trắng tự bốc cháy nếu vượt quá 40 độ và sẽ cháy trên bất kỳ bề mặt nào do ma sát. Chỉ cần chuyển động lớn hơn một chút, các que diêm trong hộp diêm sẽ cọ sát với nhau, rồi tự bốc cháy, rất nguy hiểm. Ông Tato dùng người Thụy Sĩ cải tiến vào năm 1852 an toàn. Khác biệt là vật dẫn lửa phosphor đỏ. So với phosphor trắng, phosphor đỏ có điểm bắt lửa tự phát cao hơn, chỉ có thể bắt lửa bằng cách cọ sát trên bề mặt được phủ một lớp phosphor đỏ, khi đốt cháy không sinh ra khí độc. Phương pháp sản xuất phosphor đỏ rất đơn giản, chỉ cần nung phosphor trắng khoảng 300 độ cách ly không khí là được. Nhiệt độ của đống lửa hoàn toàn có thể đạt được. Tiếp theo, tạo kali clorat mà diêm an toàn cần. Cho dung dịch canxi hydro, oxit sản phẩm phụ thu được trong quá trình sản xuất magie vào trộn với dung dịch kali carbonat cũng chính là nước cho củi, để thu được kết tủa canxi carbonat và dung dịch kali hydro, oxit. Khí clo thu được bằng cách điện phân lại nước, mua y rồi dẫn vào dung dịch kali clorua đun nóng, thu được dung dịch kali clorat và kali clorua. Độ hòa tan của kali clorat và kali clorua rất khác nhau, vì vậy chỉ cần thêm kali nitrat vào để làm nguội hỗn hợp là có thể khiến một số lượng lớn tinh thể kali clorat có thể bị kết tủa ra khỏi dung dịch. Cuối cùng thông qua cành cây bỏ đi lớp vỏ, phơi khô, khiến nó mất đi độ ẩm, tiến hành cắt gọt cần thiết, thế là que diêm đã hoàn thành. Chế tạo đầu diêm cần dùng chất dính là keo được nấu từ xương lợn trước đó. Trộn cát, lưu huỳnh lại, rồi thêm nước lọc vào trộn đều. Tỷ lệ của chúng là 12%, 40%, 6%. Sau đó, bước quan trọng chính là thêm kali clorat và phosphor đỏ vào hỗn hợp. Đây cũng là khác biệt lớn nhất giữa diêm an toàn và diêm phosphor trắng. Hệ thống hiện đinh. Ký chủ chế tạo diêm, phần thưởng 1000 điểm. Jessica vui sướng ôm lấy Tần Thiên. Men lại được sung sướng rồi. Tiếp theo chế tạo axit phosphoric, từ lượng lớn khói trắng sinh ra phosphor trắng tự nhiên thuận theo ống dẫn hòa vào nước nóng là có thể sinh ra axit phosphoric. Thêm bột kali nitrat vào trong dung dịch axit phosphoric, tiếp tục gia nhiệt ở môi trường nhiệt độ cao, sinh ra thể khí màu nâu đỏ. Cuối cùng thông qua nước làm mát là có thể thu thập được axit phosphoric dùng để chế tạo cường toan. Axit chlorhydric và axit phosphoric đã chuẩn bị xong, cường toan cần chế ngay dùng ngay. Giới thiệu lại mọi người, nước cường toan tên tiếng Anh là aqua zeza, tức nước hoàng gia, là hợp chất có tính ăn mòn mạnh, ở dạng lỏng, màu vàng và dễ bay hơi. Nay anh chế tạo đến đây thôi. Hai người qua xem thử tình hình đóng thuyền. Nick nhảy nhót, vết thương hoàn toàn hồi phục, đang ở trạng thái tốt để chiến đấu. Alex giới thiệu, với Tần Thiên họ đã đóng được 6 cái tương đối chắc không kém chiếc thuyền anh đóng đinh. Một cái có thể chở 6 người. Anh bảo Alex làm thêm vài cái thuyền nữa, để tộc nhân cứu xong rồi còn đi cùng họ. 4 ngày sau hành động, Tần Thiên phát cho mỗi người một hộp diêm. Anh làm mẫu xong, Enlu đã làm được, thấy lửa trên không trung mọi người lại tưởng là vu thuật, thật thần kỳ. Alex thấy tia lửa rất giống với tia lửa sinh ra khi cô đập đá. Anh hướng dẫn mọi người cách dùng, đặt đầu que diêm vào vỏ quẹt bên cạnh hộp diêm nhanh chóng ma sát tạo ra lửa. Kata thấy rất thuận tiện. Tần Thiên kêu gọi tinh thần bộ lạc vì mấy ngày qua đã vất vả, thời cơ đã chín muồi đi cứu tộc nhân của chúng ta về thôi. Anh chọn một vài người phù hợp cùng đi cứu. Anh chọn ngay một cô gái tên Pokuma và Pohama, hộ vệ phụ trách giám sát vào ngoài bộ lạc, quan hệ anh em. Tướng mạo thanh tú trung tính, nếu không phải cơ thể có khác biệt, chỉ nhìn mặt, rất dễ bị người ta hiểu nhầm là hai anh em trai. Vũ khí chính là cung tên, eo dắt đoản đạo, sở trường công kích từ xa. Thêm một người nam tên là Vizu, chiến sĩ lớn tuổi nhất bộ lạc, khoảng 40 tuổi, cơ thể chính trực trắng niên, vũ khí là hai rìu đá, thành thục ổn trọng. Còn lại chính là Haninik, Kata, Azuba, Zana, trước đó đã từng tiếp xúc. Tần Thiên cùng mọi người tập trung bàn bạc kỹ kế sách. Jessica thấy anh đang lo lắng vì nếu đối diện phải giết người, anh vẫn không dám. Cô khuyên anh nếu đối phương động thủ nên đi trước một bước, giết chết đối thủ, nếu do dự sẽ khiến bản thân diệt vong. Những hải tặc đó vốn dĩ đã là ác ma trên tay dính đầy máu tươi. Admin thì thấy phim đảo hải tặc Luffy toàn đánh bay những kẻ đối địch thôi à. Cô ôm anh hy vọng anh sống sót trở về. Đêm khuya ngày hôm sau, hai tên lính canh gác đang ngồi cãi nhau vì phải đi gác đêm trong thời tiết se lạnh. Bỗng nhìn thấy một vùng phát sáng. Đó chính là Tần Thiên buộc đèn pin vào Sadio. Bọn hải tặc tưởng đó là suối không già liền đi báo với thuyền trưởng. Lúc này ông thuyền trưởng đang ngồi giử câu bắt con cá mập, ngay lúc con cá mập nhoi lên đớp mồi thì hắn phi lao thương đến, nghe thấy có người muốn báo, hắn không bắt được. Hắn ra gặp kẻ nào dám quấy rối,
Nếu tin quan trọng hắn sẽ thưởng cho người báo ăn phô mai, nếu không phải sẽ giết tên đó ngay lập tức. Hắn nhìn thấy vệt sáng báo là suối kho báu liền thưởng ít vàng cho tên báo. Những bọn hải tặc khác nhao nhao chạy đi kiếm vàng, còn hai tên thông minh chọn ở lại vì chưa chắc là cái gì, không dám nuốt bảo vật nếu cướp của thuyền trưởng cái kết anh em cũng biết rồi đấy, nên hai tên đó ngồi yên quan sát rồi ngư ông đắc lợi. Tên thuyền trưởng danh mãnh, xấu xa xem nay ai là cá, ai là người câu. Bọn hải tặc thấy kho báu di động vẫn đuổi theo. Đáng tiếc Tần Thiên dùng kính viễn vọng thấy vẫn còn 20 hải tặc không bị mắc câu. Anh giao ống nhòm cho hai cung thủ, nếu bất chắc hai người yểm hộ từ xa. Nick, Kata và anh sẽ lẻn vào đằng sau. Bức tường cao quá, anh bảo Nick cho Kata vào trước mà Kata vụt nhảy qua. Nick cũng nhảy qua, anh nghĩ bức tường cao ít nhất 3 mét mà hai người kia nhảy qua như không, mé, hai người mới là vu sứ. Anh dùng tốc độ báo săn để chạy nhảy qua. Cả ba thấy không có ai sau doanh trại, đoán đại khái đang ở phía tây nam doanh trại. Tần Thiên dừng lại vì lần trước thăm dò thấy hai người canh gác, nhưng giờ không biết thế nào. Kata vội lên tiếng không có thời gian do dự nên cả ba vào nhà lao cứu người. Nick chạy đến bên cha và tộc nhân của cô nói yên tâm. Tần Thiên bảo Kata ra canh gác để anh đi điều chế cường toan. Hệ thống hiện lên, chế tạo cường toan thành công tặng 1000 điểm. Chú thích, cường toan nên được pha chế theo tỷ lệ 3 phần axit chlorhydric đậm đặc và 1 phần axit nitric đậm đặc. Các bước rất đơn giản, nhưng phải cẩn thận. Axit chlorhydric đậm đặc và axit nitric đậm đặc đều là chất lỏng có tính ăn mòn cực cao, nếu nhỏ lên da thì cho dù thấy xương trắng ngay cũng không khoa trương chút nào. Anh khuyên mọi người đứng xa và không chạm vào nó. Anh đổ xích cửa trước, anh kêu mọi người nhanh duỗi tay và chân xích sắt để anh nhỏ tiếp. Nick và Kata giao cho hai bình cứu người ở lồng còn lại. Sau khi mọi người thoát khỏi xích thì ra ngoài nghe thấy tiếng còi báo có người đến. Hai cung thủ ở ngoài được Tần Thiên dặn dùng kế dương đông kích tây, điệu hổ ly sơn, bắn lửa vào kho lương. Làm một nửa phải đi chữa cháy vì đây là kho lương thực cấp trữ qua mùa đông. Tên thuyền trưởng danh mãnh dẫn những người còn lại đi về nhà lao. Hắn cười khi thấy các tộc nhân La Gia đang trèo tường thoát ra. Mẻ này bắt cá thu lưới. Tần Thiên thấy bọn này thông minh quá không do dự, mà lấy một quả bom tự chế châm rồi quăng về đám hải tặc. Tần Thiên giục mọi người còn không nhanh chân lên, anh hy vọng bom này có thể chấn nhiếp hải tặc. Bỗng một tên bay về phía Tần Thiên, Kata vội vàng đến cản và giết tên đó. Thuyền trưởng hải tặc cười khoái chí xông lên ngay sau đó, Kata chặn lại. Hắn rất hưng phấn khi gặp Kata. Tần Thiên cầm sẵn một quả bom phòng bọn hải tặc lao lên. Thuyền trưởng của bọn chúng hét lên 200 vàng một đầu thổ dân làm bọn chúng nhao nhao tiến lên. Anh vất một quả bom nữa thì một tên hất văng bom lên không trung, hắn có vuốt trên tay lao về phía Tần Thiên. Nick nhanh chóng đỡ đòn hộ anh. Nick kêu anh và mọi người đi trước, cô sẽ đối phó với chúng. Anh nghĩ đi thì không được ổn. Đang nghĩ thì có một cơn mưa hỏa tiễn làm bọn hải tặc phải đứng lại, che chắn. Cháy cả khiên và trên da của bọn chúng. Trên mũi tên phốt pho trắng có rắc da thú của phốt pho trắng, khi mũi tên bắn trúng mục tiêu, phốt pho trắng sẽ rơi xuống từ trên da thú. Điểm cháy của phốt pho trắng thấp, dùng ngọn lửa đầu mũi tên làm vật dẫn, chạm vào là cháy. Anh không đánh lại được cận chiến, nhưng đánh từ xa thì được. Một tên trúng chân. Anh đang định bắn thêm một tên nữa, thì bất chợt bên trái một tên sau nhà bên phải chạy đến chém. Lúc anh phát hiện thì được tộc trưởng đỡ. Ông ta kêu anh hãy chạy trước. Anh chạy qua rào để yểm trợ cho ông, thì thấy ông né rất nhanh còn đánh một tên bay mấy cái răng, tên thì bay mũ sắt, ông ta hăng máu mắt nổi những tia máu lên, một chân đạp một phát hai tên ngã khuỵu. Ông ta chắc không cần anh giúp rồi. Anh thấy Nick và tên móng vuốt khó phân thắng bại, còn Kata thì cố gắng gượng. Tên thuyền trưởng hải tặc cười khoái chí vì Kata không có vũ khí mạnh để đánh lại hắn, trên người đã có vài vết dao chém. Mũi tên lửa cũng sắp hết, anh phải đánh nhanh rút gọn. Anh châm ngòi lựu đạn gây choáng, vội hét lên với người của mình nhắm mắt lại nhân lúc mau chạy nhanh về hướng rừng sâu. Sau khi mọi người vượt được rào, anh lại vứt thêm bom khói hy vọng kéo dài thời gian. Đám hải tặc do không nhìn thấy gì chém loạn xạ nhau. Tên thuyền trưởng quát, tất cả hải tặc vượt rào lần theo vết chân đuổi theo. Đám hải tặc sợ hãi khi nhìn thấy trời tối, trong rừng lại có nhiều dã thú. Hắn đanh mặt, không đuổi kịp thì chúng mày đều sẽ chết. Đám hải tặc lũ lượt sợ hãi thuyền trưởng nên phải vào rừng. Trong rừng vẫn còn đội hải tặc tìm kiếm, nếu không may đi gặp phải cộng đám hải tặc đuổi theo, thì sẽ như bị bao vây thành vòng tròn, chúng sẽ tìm ra vị trí bộ lạc dễ. Nhanh theo kế hoạch, chạy tới bờ biển trước khi trời sáng, nếu chúng đuổi theo lên thuyền thì trên hoang đảo này không còn chỗ trốn. Nick phát hiện có một tiểu đội hải tặc khác, anh bảo mọi người mau ẩn nấp, anh lợi dụng những chỗ không phát sáng ẩn nấp. Nửa tiếng sau đó, nhóm người Tần Thiên lại gặp phải một nhánh tiểu đội hải tặc. Ánh sáng của ngọn đuốc thực sự quá chói mắt trong bóng tối này, nhóm Tần Thiên lại lần nữa ẩn náu trước, thành công tránh khỏi sự truy tìm của chúng. Nhóm hải tặc thứ ba bỏ đi, mọi người đang vui mừng, thì bất chợt nhóm hải tặc thứ ba kia quay lại giả vờ dập tắt đuốc. Chúng đã thấy mọi người, Nick và Kata và tộc trưởng xông lên chém chết mấy tên khi chúng chưa kịp phản ứng. Còn hai tên đang định thổi kèn hiệu, thì bị anh em nhà Pokuma và Pohama bắn chết. Trận chiến vừa rồi anh thấy 5 người chết trước mặt có chút buồn. Anh vội dẫn mọi người rời chỗ đó. Mỗi người hải tặc ngọn đuốc chiếu sáng cả khu rừng, anh thấy diễn lại trò cũ không được, nếu bị phát hiện chỉ có kéo đám khác tới. Anh bàn với mọi người, lúc anh dùng đạn khói và bom chớp nhân lúc dụ bọn chúng mọi người phải chạy nhanh. Nick và Kata và một số tộc nhân khác thi nhau làm thay anh đều gàn mọi người, anh sẽ dụ địch, anh có thiên phú báo săn mọi người sao đọ được anh. Anh dặn sau khi quay về mọi người phải nghe lời Jessica. Anh cầm bom khói châm cho nó nổ bắt đầu cầm đuốc chạy, Nick không lỡ để anh làm một mình nhưng cha của cô kéo cô đi,
khuyên cô không nên để phí cơ hội mà anh tạo ra. Tập phim đến đây thôi. Hãy ủng hộ mình bằng cách đăng ký kênh Phim Hay và chuyện để mình có động lực hơn nữa nha. Lạnh rồi, mọi người nhớ giữ gìn sức khỏe nữa nha.